Người đàn ông già tạo lừa dối vợ suốt cả cuộc đời, cho đến tận lúc lâm chung mới cầm tờ đơn ly hôn nói cho người vợ biết sự thật. Được sống lại một đời, anh ta mặc kệ cha mẹ phản đối để cưới ánh trăng sáng trong lòng. Thế nhưng ngay ngày đầu tiên nhận giấy kết hôn, người phụ nữ đó đã tự ý dọn về nhà, còn cãi nhau với mẹ chồng vừa mới đi làm về. Chưa từng thấy ai vô liêm sỉ như cô, đã không nhận được lời mời mà dám tự tiện xách hành lý chạy đến nhà người ta. Mẹ nói thế thì quá đáng quá rồi. Con và Thư Mặc đã nhận giấy kết hôn rồi, là vợ chồng hợp pháp. Sau này đây cũng là nhà của con. Cô là con dâu nhà họ Hàn. Tôi cũng vậy, cô lấy gì mà đòi cao quý hơn tôi? Cô có tư cách gì mà so sánh với tôi? Tôi là con dâu được trưởng bối nhà họ Hàn công nhận. Tôi sinh con đẻ cái, tận tâm tận lực cho nhà họ Hàn cả đời. Người nhà tôi chưa bao giờ gây ra bất kỳ rắc rối nào cho chồng tôi. Nhìn lại cái vẻ đầy tâm cơ của cô đi, rồi nhìn lại cái thói tham lam vô độ của người nhà cô nữa. Cô có tư cách gì mà đòi gả vào nhà họ Hàn này? Tần Vãn Thu nhìn thấy Hàn Thư Mặc vừa đi làm về đang đứng ngoài kia, cô ta liền ôm mặt khóc nức nở. Gia cảnh không phải là thứ con có thể lựa chọn. Tại sao mẹ lại sỉ nhục con như vậy? Con đã là vợ của Thư Mặc rồi. Mẹ sỉ nhục con cũng chính là đang sỉ nhục Thư Mặc. Đồ tiện nhân, cô cấm miệng cho tôi. Cô là cô, con trai tôi là con trai tôi. Mẹ, sao mẹ có thể dùng những lời độc địa như vậy để nói Vãn Thu? Nó vừa mới cãi tay đôi với mẹ, con không nghe thấy sao? Con cứ để cô ta tự nói xem cô ta có đáng bị mắng không. Thư Mặc, thôi mà, đều là tại em không tốt. Anh đừng vì em mà nổi giận với mẹ. Chúng ta là phận con cháu, phải biết nhường nhịn người lớn. Mẹ thấy chưa? Cho dù mẹ dùng những lời như vậy để sỉ nhục Vãn Thu, cô ấy vẫn luôn nghĩ cho mẹ. Mẹ, con biết mẹ đang khó chịu điều gì, nhưng cưới Vãn Thu là quyết định của con. Mẹ có thể thôi vì định kiến trong lòng mà liên tục làm tổn thương cô ấy không? Còn mẹ thì sao? Mẹ nuôi nấng con khôn lớn, dạy con trở thành người chính trực, lương thiện, biết đạo lý. Mẹ không mong cuộc đời con phải kinh thiên động địa gì, chỉ hy vọng con cưới một người môn đăng hộ đối, gia cảnh tử tế, một người con dâu tốt, sống hạnh phúc viên mãn đến già. Nhưng tại sao con cứ nhất quyết làm trái ý bố mẹ chứ? Mẹ và bố đã nói rõ rồi, không đồng ý cho con kết hôn với người phụ nữ này. Tại sao hai đứa vẫn đi đăng ký kết hôn? Con muốn ép mẹ đăng xuất sao? Đó là cuộc đời mẹ muốn con sống, chứ không phải điều con muốn. Con đã thử tưởng tượng con đường đi theo yêu cầu của bố mẹ, con hoàn toàn không thấy hạnh phúc gì cả. Vậy nên trong mắt con, việc chúng ta phản đối hôn nhân đều là đang hại con. Chúng ta muốn con được sống tốt hơn, là đang làm con chịu ủy khuất sao? Là chúng ta có lỗi với con, sự tồn tại của chúng ta cản trở hạnh phúc của con đúng không? Được thôi, vậy mẹ đi đằng xuất để con được tự do mãi mãi, như thế con vừa lòng rồi chứ? Bà ấy vừa dứt lời liền quay đầu đâm sầm vào tường, xi dâu đỏ tức khắc từ trên trán chảy xuống. Hàn Thư Mặc vội vàng đỡ lấy người mẹ đang ngã quỵ, trong lòng gần như suy sụp. Mẹ, tại sao mẹ cứ luôn như vậy chứ? Cuộc đời của con tự mình đưa ra quyết định. Rốt cuộc là có gì sai? Tại sao mẹ cứ phải làm loạn đòi đăng xuất để ép con? Con bảo mẹ làm loạn đòi đăng xuất. Đồ khốn nạn. Con chê mẹ còn chưa hẹo hẳn à? Mẹ đi đăng xuất cho xong chuyện, để không còn làm chướng mắt con và người tình trong mộng. Như vậy được chưa? Con xin lỗi, là con lỡ lời rồi. Con không nên nói như vậy. Mẹ đánh con mắng con đều được, chỉ là đừng đòi đăng xuất nữa. Con không thể mất mẹ. Con à, trong mắt con rốt cuộc có còn cha mẹ không? Con thừa biết chuyện kết hôn này, bố mẹ vẫn chưa chuẩn bị tâm lý xong mà. Tại sao nhất quyết phải dẫn cô ta đường chính vào nhà để ép chúng ta? Mẹ không chấp nhận, con bảo cô ta đi đi. Di ơi, tất cả đều là lỗi của cháu. Nếu không phải vì cháu quá yêu Thư Mặc, mọi người cũng sẽ không ép anh ấy phải đau lòng như vậy. Người nên đằng xuất không phải là mẹ, mà là con, Thư Mặc. Xin lỗi, lẽ ra con không nên đến đây. Tần Vãn Thu nói xong liền học theo Tào Mỹ Như, lao thẳng đầu vào tường rồi ngất đi. Hàn Thư Mặc vội buông tay đang đỡ mẹ ra, bế Tần Vãn Thu chạy thẳng đến phòng y tế. Tào Mỹ Như không thể chấp nhận được việc con trai mình, trong khi biết rõ mẹ đang bị thương mà vẫn bỏ mặc bà để chạy đi. Bà tối sầm mặt mày rồi cũng ngất lịm đi. Từ Tổ Vũ đứng ngoài đám đông, vẫn đang chờ xem kịch hay tiếp theo, tiến lên châm cứu người. Tổ Vũ a, cảm ơn cháu đã cứu dì. Dì à, vết thương trên đầu dì hơi nặng đấy. Trong nhà chắc có hộp sơ cứu chứ à? Để cháu xử lý vết thương giúp dì nhé. Chẳng may bị nhiễm trùng thì phiền lắm. Tào Mỹ Như gật đầu. Được từ Tổ Vũ dìu về nhà. Đứa trẻ ngoan, cháu nói xem, một cô gái tốt như cháu sao lại không phải là con dâu của dì nhỉ? Nếu Hàn Thư Mặc cưới cháu thì tốt biết mấy. Kiếp trước là tôi thì bà cũng chẳng thiếu lý do để làm loạn. Hai mẹ con bà kiếp trước đúng là được tôi chiều chuộng quá mức rồi. Kiếp này để Tần Vãn Thu làm con dâu bà mới phải. Đây là báo ứng mà các người đáng phải nhận. Dì à, có những chuyện đúng là vạn sự tùy duyên, chẳng thể cưỡng cầu được đâu. Dù có tiếc nuối thì chúng ta cũng chỉ đành chấp nhận thôi. Dù sao thì người đồng chí Hàn thích cũng không phải cháu. Chỉ tiếc cho một người tốt như đồng chí Hàn gặp chuyện tình cảm mà lại thiếu lý trí đến vậy. Đến cả gì mà anh ấy cũng không màng tới. Dì à, chắc hẳn trong lòng dì đang buồn lắm nhỉ? Tổ Vũ à, trong nhà không còn người ngoài nữa, dì cũng chẳng giấu gì cháu. Tim dì như tàn nát hết cả rồi. Đó là đứa con mà dì đã dồn hết tình thương để nuôi nấng. Sao nó có thể để mắt đến một đứa có xuất thân như thế chứ? Dì muốn quyên sinh là vì quá đau lòng, vậy mà cô ta lại giở trò tâm cơ giả vờ quyên sinh để cướp con trai dì đi mất. Lần nỗi Hàn Thư Mặc lại thực sự bị cô ta lừa đi.
Dì sắp tức chết đi được. À dì, Hàn đồng chí và Tần đồng chí đã lãnh giấy kết hôn rồi. Cô cũng chỉ còn cách kiên cường thôi, dù sao sau này cũng sống chung dưới một mái nhà. Việc Hàn đồng chí bỏ rơi cô để chạy theo người khác em là sẽ không ít đâu. Cô nhất định phải nghĩ thoáng ra nhé, vết thương của cô rất nặng. Đừng vì Hàn đồng chí nhất thời hồ đồ, không xem vết thương của cô ra gì, mà bản thân cô cũng không biết yêu thương chính mình. Nếu cô vì thế mà đổ bệnh cùng với Tần đồng chí, Hàn đồng chí biết chăm sóc ai đây? Cô chắc chắn cũng không muốn làm anh ấy khó xử đúng không? Nếu mình bệnh nặng, Thư Mặc liệu có còn thiên vị con hồ ly đó không? Tôi không tin. Tiếp theo chắc chắn có kịch hay để xem rồi. Chờ Khương Tố nghỉ phép về, mình phải kể kỹ cho anh ấy nghe mới được. Anh ấy chắc chắn sẽ nghe rất vui vẻ. Khoan đã, sao mình lại nhớ tới Khương Tốn rồi? Hàn Thư Mặc đưa Tần Vãn Thu đi trạm y tế. Sau khi xử lý xong vết thương, đã đưa thẳng người về nhà, định để Tần Vãn Thu ở lại đó dưỡng thương. Nhưng vừa vào cửa mới phát hiện Tào Mỹ Như đã tức đến ngất xỉu sau khi anh đi, hiện đang phải truyền dịch điều trị. Hàn Quốc Trương thấy Hàn Thư Mặc đưa Tần Vãn Thu về, tát cho anh một cái rồi đuổi cút đi. Đều tại con không tốt. Bố có giận thì cứ trút lên người con, đừng làm đau Thư Mặc. Tiểu Tần, cô về nhà mình trước đi. Nhà tôi bây giờ đang rất loạn, có vài chuyện vẫn chưa rõ ràng, cần chút thời gian để bình tĩnh. Hàn Thư Mặc cũng thấy không khí trong nhà quá ngột ngạt, đành phải dỗ dành đưa Tần Vãn Thu về nhà mẹ đẻ. Nào ngờ anh vừa chân trước chân sau đưa Tần Vãn Thu về, Tôn Hương đã lập tức ném người trở lại. Cái nhà thất đức các người, đúng là không sợ bị trời phạt mà. Con cái tôi đã lạnh chừng với con trai ông rồi, các người dựa vào cái gì mà đuổi nó về nhà đẻ? Con cái bà hôm nay làm vợ tôi tức ngất. Vợ tôi bây giờ vẫn đang phải truyền dịch đây. Sao các người có thể ép người quá đáng như thế? Ai mới là người quá đáng hả? Tôi còn đang muốn nói là bà Tào Mỹ Như ức hiếp người khác đây, là tự bà ta làm mình tức thôi. Thấy chưa? Con cái tôi hôm nay bị bà ta ép đến mức phải đâm đầu vào tường, cũng vừa mới được cứu về đấy thôi. Tôi không cần biết, vợ của cậu tự mà lo liệu. Con dám đuổi con bé về nhà ngoại lần nữa thì người làm mẹ vợ như tôi cũng không ngại dọn đến ở cùng nhà với các người đâu, để tôi tận mắt canh chừng các người, tránh để các người lén lút bắt nạt nó. Tôn Hương nói xong liền quay người bỏ đi. Tần Vãn Thu đứng ở cửa, run rẩy nhìn ông Hàn, không dám động đậy. Hàn Thư Mặc đành phải kéo cô ấy trước mặt mọi người, đi theo sau ông Hàn vào trong nhà. Mẹ, giờ mẹ thấy trong người thế nào rồi? Hay là mai để con đưa mẹ đi bệnh viện kiểm tra nhé. Ông Hàn này, ông sắp xếp thời gian sang nhà tướng quân thăm Tố Vũ đi. Hôm nay cũng nhờ có con bé cứu tôi, nếu không chắc tôi đã đăng xuất rồi. Cái ơn này chúng ta phải báo đáp. Tôi biết rồi. Tố Vũ đúng là một đứa trẻ ngoan. Tiếc là Tố Vũ đã kết hôn rồi. Lão gia tử và Khương Tốn đều đối xử rất tốt với con bé. Giờ con bé đang sống rất hạnh phúc, nên mấy lời đó bà đừng nói nữa, ảnh hưởng không tốt đến Tố Vũ. Phải chi Tố Vũ là con dâu tôi thì nhà mình đã không đến nông nỗi này. Mẹ đừng như vậy có được không? Bây giờ con dâu của mẹ là Vãn Thu. Vãn Thu sẽ không thua kém gì từ Tố Vũ đâu. Con bị mù quáng rồi nên không cho chúng ta nối tiếp sao? Cứ như con Tần Vãn Thu đó thì lấy gì mà so với Tố Vũ chứ? Mẹ thật sự không hiểu rõ bản thân mình sao? Cho dù con có cưới từ đồng chí thật đi chăng thì mẹ cũng sẽ chẳng thật lòng yêu quý cô ấy đâu. Từ đầu đến cuối, mẹ chỉ muốn kiểm soát cuộc đời con mà thôi. Hàn Thư Mặc, con xin lỗi mẹ. Con lỡ lời rồi. Tôi không dám nhận lời xin lỗi của anh kể từ lúc tối nay, khi anh nói tôi đang làm loạn đòi đăng xuất đó. Mẹ nên sớm hiểu ra, trong lòng con, mẹ đã không còn là một người mẹ đúng nghĩa nữa rồi. Đã vậy thì, từ hôm nay mẹ sẽ không bao giờ quản con nữa. Mẹ cũng muốn xem nếu không có sự can thiệp của mẹ và bố con, cuộc sống của con có thể hạnh phúc đến nhường nào. Con ra ngoài đi. Bố mẹ, con không cố ý đâu, ra ngoài. Hàn Thư Mặc trong lòng thấy rất khó chịu, nhưng cũng nhìn ra được bố mẹ lúc này thật sự không muốn để tâm đến mình, đành phải quay về phòng mình. Thư Mặc, anh đã dỗ dành được bố mẹ chưa? Có phải họ không còn giận nữa không? Không sao, bố mẹ chỉ là nhất thời chưa thể chấp nhận được việc anh tự ý quyết định, em đừng để tâm đến họ. Hãy đối xử tốt với họ, rồi họ sẽ thấy được lòng tốt của em thôi. Vâng, em hiểu mà. Họ là bố mẹ của anh, cũng chính là bố mẹ của em. Em sẽ đối xử thật tốt với họ. Cảm ơn em, Vãn Thu. Tần Vãn Thu thẹn thùng nhìn Hàn Thư Mặc, chậm chậm kiễng chân lên hôn vào môi anh ấy. Hàn Thư Mặc thuận thể nhắm mắt lại, nhưng trong đầu lúc này toàn là nụ cười dịu dàng của Từ Tố Vũ. Thấy Hàn Thư Mặc không có động thái tiếp theo, Tần Vãn Thu đành phải táo bạo và chủ động hơn chút nữa, đưa tay ra cởi cúc cổ áo của anh. Nhưng giây tiếp theo, bàn tay của Hàn Thư Mặc đã nắm lấy tay cô, còn kéo giãn khoảng cách giữa hai người. Vãn Thu, chuyện này hãy đợi thêm chút nữa đi. Thư Mặc, anh không muốn em sao? Không phải, hôm nay mẹ vì chuyện của chúng ta mà tức đến phát bệnh rồi. Chúng ta không nên lại có thể thản nhiên làm chuyện này ở trong phòng được. Nhưng hôm nay chúng ta đã lĩnh chứng kết hôn rồi mà. Nếu là thời xưa, tối nay vốn dĩ phải là đêm động phòng hoa chúc của chúng ta. Nếu không làm chuyện vợ chồng thì sẽ không may mắn đâu. Nếu anh sợ mẹ nghe thấy sẽ khó chịu, thì chúng mình nhỏ tiếng một chút. Toàn là mấy cái tư tưởng mê tín cả thôi. Chỉ cần lòng mình hướng về nhau, nhất định sẽ bền nhau đến đầu bạc răng long. Anh ta nói xong liền đi tới cạnh giường, chuẩn bị cho Tần Vãn Thu một cái gối và một chiếc chăn nhỏ riêng biệt.
Rõ ràng miệng anh ta luôn nói yêu mình, nhưng tại sao trong đôi mắt đó lại chẳng thấy nửa phần tình ý dành cho mình chứ? Ngược lại trước đây đã mấy lần anh nhìn Từ Tố Vũ với ánh mắt rất lạ. Chẳng lẽ người anh thực sự thích là Từ Tố Vũ? Không được, hôn nhân mình khó khăn lắm mới có được, không ai được phép phá hoại nó. Nửa tháng sau, Khương Tốn đi lính lần đầu trở về nhà. Đang nghe Từ Tố Vũ và lão gia tử kể cho chuyện hỏng biến nhà họ Hàn và họ Tần đang lúc cao hứng, Tôn Nhu lại dẫn theo Tôn Hương tìm đến tận cửa. Lão gia tử, Khương Tốn nhà ông gây họa rồi ông biết không? Nó đã mạo danh đăng ký cho Minh Quang đi lao động ở Tây Bắc. Thế này chẳng khác nào hại đời người ta mà. Khương Tốn, có chuyện này không? Con đâu có rảnh rỗi thế, con chẳng buồn quản chuyện của lại con hoang đó đâu. Khương Tốn, anh thừa nhận đi. Ngoài anh ra thì không ai có thể làm việc này cả. Tại sao anh lại hại Minh Quang như thế hả? Anh muốn hủy hoại nó hay là muốn ép tôi đăng xuất đây? Bố ơi, con không thiết sống nữa rồi. Khóc lóc cái gì? Thằng danh này chỉ giỏi bắt nạt loại yếu đuối như cô thôi. Lão gia tử, chuyện này ông phải cho chúng tôi một lời giải thích. Minh Quang nhà tôi không thể đi lao động nông thôn được. Ông hoặc là giúp nó hủy bỏ danh sách, hoặc là để Khương Tốn tự đi cắm đội, để bù đắp cho lỗi lầm nó đã gây ra. Cháu trai ta đã nói việc này không liên quan đến nó. Nó nói không liên quan là xong sao? Chúng tôi không tin. Có giỏi thì bảo nó đưa bằng chứng ra đây. Đồ mặt dày, bà bảo là tôi thì chính là tôi sao? Bây giờ là bà đang vu khống tôi. Muốn bằng chứng thì cũng phải là bà đưa ra chứ. Tốt nhất là bà đưa ra được bằng chứng tôi đi đăng ký cho Giang Minh Quang. Nếu không tôi sẽ báo công an để họ bắt bà đi đấy. Công an dựa vào đâu mà bắt tôi? Dựa vào tội bà gắp lửa bỏ bàn tay. Tôi nói cho bà biết đấy, hiện tại tôi là quân nhân. Quân nhân không dễ để bị hãm hại như vậy đâu. Chúng tôi chỉ là nghi ngờ anh thôi. Nếu không phải anh, thì anh nên đưa ra bằng chứng để xóa bỏ nghi ngờ của chúng tôi. Không lẽ các người nghi ngờ cả thế giới? Thì cả thế giới phải phối hợp chứng minh trong sạch với các người à? Các người nên hiểu rõ đi, người có vấn đề là các người, chứ không phải cả thế giới. Vậy anh nói xem ngày 11 tháng này anh ở đâu? Tôi việc gì phải nói cho bà biết. Được rồi Khương Tốn, anh xem Tôn Á Di đã cuống cuồng đến mức nào rồi. Mặc dù họ đã vu khống hãm hại anh, nhưng anh cũng đừng chấp nhặt với họ làm gì. Nói cho bà ấy biết đi, nể mặt vợ tôi, nói cho bà biết cũng chẳng sao. Ngày 11, chẳng phải chính là ngày tôi đến đơn vị quân đội báo danh sao? Tôn Á Di, hôm đó, tôi và ông nội đã cùng Khương Tốn từ sáng sớm đi đến quân đội rồi, không hề đến cái nơi mà bà nói đâu. Thế nên bà nên đi nghe ngóng xem đồng chí Giang rốt cuộc có đắc tội với ai không đi. Không thể nào, người ghét Minh Quang nhà tôi chỉ có Khương Tốn thôi. Vậy thì càng không thể là Khương Tốn được. Lên núi xuống nông thôn là chính sách quốc gia, là nơi rèn luyện tốt cho thanh niên. Biết bao nhiêu người tranh nhau muốn về nông thôn cống hiến, góp sức trẻ để tạo nên sự nghiệp lớn cơ chứ. Đồng chí Giang Minh Quang ưu tú như vậy, khi về nông thôn chắc chắn sẽ là nhóm người làm việc tốt nhất, chắc chắn sẽ được khen thưởng, sau này trở về sẽ càng có tiền đồ hơn. Khương Tốn sao có thể dành cho người anh ấy ghét một cơ hội tốt như thế này chứ? Nói về bản lĩnh mở mắt nói điêu, đúng là chỉ có vợ tôi thôi. Thanh niên trí thức lên núi xuống nông thôn, kiến thiết nông thôn mới là chuyện vinh quang biết bao. Bà là con dâu của quân nhân, sao lại có thể nói ra những lời như đi lao động là không tốt thế hả? Giác ngộ tư tưởng của bà kiểu gì vậy? Lão gia tử, ông đừng có đừng đó nói mỉa mai nữa. Chuyện tốt như vậy, sao cháu trai ông không đi đi? Cái loại cặn bã bị cả đại viện ghét bỏ như nó, cho nó đi cải tạo ở nông thôn không phải tốt hơn sao? Tôn Hương, bà ăn nói cho cẩn thận đấy. Nếu cháu trai tôi không đi lính, tôi cũng sẽ là người đầu tiên bảo nó về nông thôn ngay. Đây không phải là chuyện xấu, nhưng bà dám ở ngay trước mặt tôi nhục mạ cháu trai tôi là có ý gì? Bà lấy tư cách gì mà bảo nó là loại bại hoại? Đồng chí Tôn, tốt nhất bà nên nói cho rõ ràng chuyện này. Hiện tại bà không chỉ đơn thuần là vu khống nữa, mà bà còn đang xúc phạm và bôi nhọ quân nhân. Hình ảnh quân nhân không cho phép bị vấy bẩn. Đề nghị bà xin lỗi đi. Tôi mà phải xin lỗi nó à? Cô không thèm đi nghe ngóng xem cái tên Khương Tốn đó ở đại viện này mang tiếng thế nào à? Cô coi nó như báu vật là chuyện của cô. Đừng có ép tôi phải nhượng bộ. Di Lý, nhờ gì chạy giúp cháu một chuyến. Bao An nói có người đang phao tin đồn nhảm ở nhà lão tư lệnh, cố ý bôi nhọ quân nhân. Di Lý nghe xong liền rảo bước đi ra ngoài. Đợi đến khi Tôn Nhu và Tôn Hương phản ứng lại, muốn ngăn cản thì đã không kịp nữa rồi. Bố, vừa nãy chị con chỉ là quá kích động thôi. Chị ấy cũng là vì lo lắng cho Minh Quang quá. Xin mọi người đừng chấp nhặt với chị ấy. Đúng thế đấy lão gia tử, ngài có bản lĩnh lớn như vậy mà để cháu nội bị hãm hại phải về nông thôn. Chuyện này truyền ra ngoài người ta sẽ cười nhạo ngài đó. Ngài giúp Minh Quang một tay đi mà. Có gì mà phải cười nhạo? Chính sách quốc gia đã vậy rồi. Tôi rất tán thành chủ trương của nhà nước. Bố, không phải con không muốn cho Minh Quang đi cắm đội, mà thật sự là bản thân Minh Quang muốn đi lính. Mấy ngày nay chúng con vẫn luôn chuẩn bị cho nó rồi. Ngày mai là phải đi khám sức khỏe rồi. Con chỉ muốn nó được giống như bố, trở thành một quân nhân bảo vệ tổ quốc. Chuyện này, sao con lại nhớ là lần trước dì đến nhà có nói qua đồng chí Giang không thích hợp đi lính mà nhỉ? Tốn, em có nhớ nhầm không? Em không nhớ nhầm đâu. Lời này bà ta đúng là đã từng nói. Cái thái độ này đổi mai thay thế này của bà thì ai mà dám giúp bà chứ? Huống hồ giấy thông báo đã nhận rồi, còn sửa thế nào được?
Nhưng trước đó, chúng ta đâu có biết là có người hãm hại mình như vậy. Vậy thì tôi cũng được bất tòng tâm rồi. Bà xem thử, bà còn quen biết nhân vật lớn nào lợi hại không? Nhờ họ giúp một tay xem sao. Trong lúc Tôn Nhu đang suy tính xem còn cách nào khác không, thì Giang An Bang cũng vừa hay chạy tới. An Bang, em không khuyên được bố. Em cầu xin anh hãy nói đỡ với bố một lời, giúp đỡ Minh Quang nhà mình với. Sức khỏe Minh Quang không tốt, thật sự không thể về nông thôn lao động được. Giang An Bang nhìn Tôn Nhu, dáng vẻ như sắp mất đi đến nơi. Nhất thời mùi lòng nhìn về phía lão gia tử. Tôi thực sự không có cách nào, chuyện này thông báo cũng đã nhận rồi. Giờ lại muốn đổi ý, chẳng phải là đang làm trái chính sách quốc gia sao? Chuyện này có lẽ cũng không hẳn là việc xấu. Giang An Bang, sao anh có thể như vậy? Có phải anh quên mất những năm qua ai là người tận tụy chăm sóc cho anh chính là tôi không? Lúc anh ốm đau, người túc trực bên giường hầu hạ cũng là tôi. Người hàng ngày ở bên cạnh gọi bố này bố nọ là Minh Quang nhà tôi. Nhưng tại sao anh lại chẳng hề nghĩ cho tương lai của nó một chút nào? Không phải anh không muốn nghĩ cho nó, rõ ràng là anh chưa từng nghĩ tới. Đợt trước lúc anh nằm viện, chuyện gì cũng lo cho Khương Tốn, tìm đủ mọi cách lo tương lai cho nó. Nhưng đến lượt con trai tôi thì anh đã làm được gì? Tôi đã để lại cơ hội việc làm ở đơn vị cho cả Minh Quang và Minh Tuyết rồi. Bà còn muốn tôi làm gì nữa? Bà có biết không, đối với người khác đó là cơ hội cầu còn chẳng được. Ra thế nhà anh rõ ràng mạnh như vậy, tại sao lại để hai đứa con tôi đi làm công nhân? Tôi không cam tâm. Nói cho cùng, trong lòng anh vẫn chỉ có đứa con của vợ trước, hoàn toàn không có mẹ con tôi và Minh Quang, Minh Tuyết. Chó cắn chó đúng là thú vị. Tôn Nhu, những năm qua tôi vẫn luôn sống cùng mọi người mà. Tất cả số tiền kiếm được đều tiêu cho. Ba người các người hết rồi. Trường của Minh Quang và Minh Tuyết là tôi tìm. Học phụ huynh cũng là tôi đi. Ngay cả những món đồ tốt mà bọn trẻ nhà khác không có nhưng chúng muốn, cũng đều là tôi mua về. Nhưng thứ này Khương Tốn đã từng được hưởng chưa? Tôi tự hỏi lòng mình thấy không thẹn với các người. Ông dựa vào cái gì mà nói tôi như vậy? Vậy ông muốn tôi phải làm sao? Chẳng lẽ trơ mắt nhìn con mình phải đi vùng Tây Bắc sao? Nếu các người đều thấy đó là việc tốt, vậy thì để Khương Tốn và Minh Quang đổi chỗ cho nhau đi. Dù sao Khương Tốn cũng là một tên công tử bột đáng ghét, đi lính chắc chắn cũng chẳng ra gì. Tôn Nhu, ba nói cho cẩn thận đấy. Em rẻ, con trai ông vốn dĩ chẳng ra cái giống gì. Ông đối xử tốt với em gái tôi làm gì? Đồ mặt dày, mau câm miệng đi. Bản thân bà thì ra cái giống gì tốt đẹp sao? Cái loại chuyên đi kiếm trác hôi của cả cái đại viện này. Vậy mà cũng mặt dày ở đây trò chê mèo lắm lông à? So với bà, đạo đức của tôi còn cao hơn bà cả một con phố đấy. Tôn Hương tức nổ đom đóm mắt, vừa giơ tay chỉ vào Khương Tốn định cãi lại, thì Lý Anh Di đã dẫn công an quay về. Tổ Vũ, cho nói rõ tình hình với các đồng chí này đi. Từ Tổ Vũ bước tới chào hỏi vài câu, rồi trình bày lý do báo án cùng toàn bộ diễn biến sự việc. Đồng chí Tôn Hương này không chỉ vu khống chồng tôi, chuyện đó chúng tôi còn nhịn được, nhưng sau đó bà ta lại dám trực tiếp mắng chồng tôi là loại bại hoại. Chồng tôi là quân nhân, hình ảnh quân nhân không được phép bôi nhọ, nên chúng tôi mới bất đắc dĩ phải báo án. Khương Tốn vốn dĩ không biết cách làm người, trong cái đại viện này ai mà chẳng bảo nó là loại bại hoại. Bà có thể chỉ ra ngay bây giờ ai đã nói câu đó. Chúng ta sẽ đi đối chất ngay lập tức. Chỉ cần đối phương thừa nhận đã xúc phạm chồng tôi mà không đưa ra được bằng chứng anh ấy mắc lỗi, thì chúng tôi cũng sẽ kiện họ. Còn nếu người ta không thừa nhận thì đồng chí Tôn, bà không chỉ là vu khống đâu, vu khống và lăng mạ quân nhân rồi, bà còn vu oan giá họa cho những thân nhân quân nhân khác trong đại viện. Đây đúng là tội chồng thêm tội. Tiểu tư à, đều là người nhà cả mà, hà tất gì phải, ai là người nhà với các người chứ? Bớt cái trò làm thân đi, tôi không mắc bẫy đâu. Chuyện này tôi nhất định sẽ truy cứu tới cùng. Làm phiền mấy đồng chí vất vả xử lý chuyện này giúp. Mấy anh công an đã hiểu rõ yêu cầu, lập tức đưa Tôn Hương đi một chuyến. Tôi đến đây là để đòi lại công bằng cho thằng Minh Quang nhà cô mà. Cô mau nói một câu đi chứ. An Bang, chị tôi cũng là vì ý tốt thôi. Thằng Tốn và tiểu tử không chấp nhận người mẹ cái này. Anh có thể giúp em nói một lời xin được không? Dì ơi, dì hà tất phải làm khó chú Giang như vậy. Thằng Tốn bây giờ không chỉ là bên bị hại, mà còn đại diện cho hình ảnh quân nhân. Anh ấy thật sự không thể nhượng bộ, nếu không sau này ai cũng học theo cái kiểu đó. Đứng ra mắng quân nhân đáng kính của chúng ta là hạng cặn bã thì làm sao mà được. Tôi không chấp nhận hòa giải. Thấy tình hình như vậy, các đồng chí chỉ còn cách cưỡng chế, lôi Tôn Hương đang không chịu đi theo họ rời khỏi đó. Tôi gả cho ông bao nhiêu năm nay, một lòng một dạ hầu hạ ông. Không ngờ cuối cùng con trai bị đưa đến vùng biên viễn, chị gái thì bị đưa vào đồn công an. Vậy mà ông đến một lời xin xỏ cũng không muốn giúp tôi. Giang An Bang, ông quá độc ác rồi. Anh tự nhìn lại đi, xem anh cưới cái hạng phụ nữ gì về nhà thế này. Đứa trẻ hưởng ứng lời kêu gọi của quốc gia đi xuống nông thôn, có gì không tốt chứ? Khóc lóc om sòm thành ra thế này thì còn ra cái thể thống gì nữa. Con xin lỗi bố, chuyện này đúng là lỗi của Tôn Nhu. Con về nhà sẽ nói chuyện hẳn hoi với bà ta. Lão gia tử chẳng buồn đến xỉa đến ông ta, đứng dậy đi về phòng. Đi thôi chị, chúng ta về phòng nghỉ ngơi. Thằng Tốn, nói chuyện với bố một lát đi. Giang An Bang nói xong, ánh mắt dừng lại trên mặt Từ Tố Vũ. Anh Tốn, em đi rửa mặt trước nhé. Tôi chẳng có chuyện gì để nói với ông cả.
Con hận bố đến thế sao? Hận đến mức không muốn nói với bố lấy một lời. Cái hạng người cha vô trách nhiệm như ông, tôi vốn dĩ nên hận ông. Bố không phải không có trách nhiệm với con, chỉ là công việc thực sự quá bận rộn. Đừng tìm lý do nữa, ông có bận rộn đến mấy cũng vẫn có thời gian dành cho lũ trẻ của lão yêu bà kia. Đi họp phụ huynh cho chúng, lại còn có tâm trí không chỉ một lần dùng xe đạp, chở bọn chúng đi dạo cửa hàng hữu nghị, mua đồ ăn ngon và đồ chơi cho chúng. Con dặn chúng giấu đi đừng để tôi thấy. Nực cười là mỗi lần ông vừa chân trước đi làm, bọn chúng chân sau đã không nhịn được mà đến khoe khoang với tôi rồi. Tại sao con chưa bao giờ nói với bố là con biết những chuyện này? Nói ra thì được gì chứ, để chất vấn cha ruột của mình rằng tại sao lại thiên vị sao? Bố chỉ cảm thấy dì đối xử với con rất tốt. Bố là cha dượng nên không tiện quá thiên vị con. Cho nên bà ta đối xử tốt với tôi sao? Tốt thế nào? Ông có tận mắt thấy không? Ồ phải rồi, ông đúng là có tận mắt thấy. Bà ta trước mặt ông sẽ ôm tôi vào lòng, dỗ tôi ăn cơm, nhưng tay đang ôm lại véo thật mạnh vào eo tôi, khiến tôi đau đến phát khóc. Để ông mắng tôi là đứa không hiểu chuyện. Bà ta trước mặt ông bảo các con mình phải luôn luôn nhường nhịn tôi, không được tranh giành với anh. Nhưng sau lưng lại túng cho lũ trẻ cướp đồ của tôi, mắng tôi là đồ câm, thậm chí dùng kim châm tôi. Ông đoán xem vì sao bọn chúng lại dám ngang nhiên bắt nạt tôi như vậy? Tố Na, có phải con nhớ nhầm rồi không? Xem đi, chính là cái thái độ này. Ông vĩnh viễn chỉ tin người ngoài mà không tin tôi. Ông thậm chí chẳng bận tâm đến tôi. Bọn chúng liệu định là ông sẽ không quản tôi, nên mới dám ngang ngược bắt nạt kẻ từng bị tâm bệnh, chẳng thèm mở lời nói chuyện như tôi. Không phải, bố chỉ thấy những điều con nói quá vô lý thôi. Làm sao bọn chúng có thể? Đừng có lấy lý do bào chữa cho kẻ ác trước mặt tôi nữa. Chỉ cần ông chịu về nhà sớm lấy một lần, chỉ cần ông nghi ngờ một lần khi thấy tôi khóc lóc, hay là tắm cho tôi lấy một lần sau khi về nhà, thì ông đã biết trên cơ thể tôi có những chỗ không thể để ai thấy. Đã giấu đi biết bao nhiêu vết bầm tím và dấu kim châm, nhưng ông đã không làm vậy. Suốt 3 năm trời chung sống đó khiến tôi sống mà như đã đăng xuất. Sau này khó khăn lắm tôi mới biết nói. Tôi nói với ông là bọn họ bắt nạt tôi, nhưng ông có tin tôi không? Chỉ cần tôi Nhu khóc lóc, hai đứa báo con đó chúng ôm lấy ông rồi gọi cha một cách tội nghiệp, thì lúc nào ông cũng đứng về phía những kẻ đã làm hại tôi. Với tôi, ông vĩnh viễn không bao giờ xứng đáng là một người cha. Cả đời này tôi sẽ hận ông. Thậm chí tôi còn đang chờ xem trò cười của ông, giống như hôm nay vậy. Khương Tố nói xong không thèm nhìn ông ta lấy một cái, quay lưng đi thẳng về phòng. Nếu những gì Khương Tốn vừa nói là thật, thì mình phải làm sao đây? Tôn Nhu vốn luôn dịu dàng lương thiện, thật sự là hạng người như vậy sao? Trưa ngày hôm sau, Tư Tố Vụ Tan làm chuẩn bị đi ăn cơm ở canteen, nhưng lại bị Tần Vãn Thu chặn đường. Từ đồng chí, cuối cùng cô cũng chịu ra rồi. Tôi có chuyện muốn tìm cô. Vãn Thu, em đừng như vậy. Chuyện này em tìm từ đồng chí cũng vô ích thôi. Sao lại vô ích? Chính cô ta đã bảo án khiến mẹ em bị đưa lên đồn công an đấy. Em cầu xin anh và bố cứu mẹ ra, nhưng mọi người đều không chịu giúp. Nếu em không tìm cô ta thì còn có thể tìm ai nữa? Tân đồng chí, cô nhầm rồi chứ. Mẹ cô bị bắt là vì bà ấy đến nhà tôi gây chuyện, vu khống và nhục mạ chồng tôi. Bà ấy phải nhận sự trừng phạt đáng đời. Cô tìm tôi thì có ích gì? Từ đồng chí, cô đừng có nói giọng mỉa mai đó nữa. Mẹ tôi cũng là vì chuyện của em họ tôi, nên mới nhất thời lỡ lời thôi. Nhưng dù sao giữa hai nhà chúng ta cũng có quan hệ họ hàng. Cô cần gì phải tuyệt tình như thế chứ? Cô không thấy mình quá đáng lắm sao? Vãn Thu, em đừng gây chuyện nữa được không? Em không hề gây chuyện. Thư Mặc, anh là chồng của em. Trước mặt bao nhiêu người thế này, tại sao anh lại bênh vực người phụ nữ khác? Em biết bố mẹ anh đều thích cô ta, đều muốn cô ta làm vợ anh. Hai người cũng từng suýt kết hôn còn gì. Nhưng bây giờ vợ của anh là em mà. Anh có thể đừng thiên vị như vậy không? Cô và bác sĩ Hàn suýt kết hôn sao? Không hề có chuyện đó. Tôi và bác sĩ Hàn không thân thiết. Tần đồng chí, tôi đã kết hôn rồi. Tình cảm của tôi và chồng rất tốt. Cô nói năng lung tung như vậy sẽ gây hiểu lầm đấy. Hiểu lầm cái gì? Chẳng lẽ cô dám phủ nhận lúc cô tìm đến đây không phải là để kết hôn với Thư Mặc nhà tôi sao? Thư Mặc nhà tôi không thích cô, không chịu lấy cô, nên cô mới phải hạ mình gả cho Khương Tốn. Hơn nữa khi Thư Mặc cưới tôi, xính lễ anh ấy đưa cũng nhiều bằng nhà họ Khương. Nhưng Thư Mặc nhà tôi so với tên ăn trời Khương Tốn kia thì giỏi hơn gấp vạn lần. Chắc chắn cô cảm thấy không cam tâm lắm nhỉ? Đủ rồi Vãn Thu, em đang nói cái gì vậy hả? Tất nhiên là em đang nói thật rồi. Cô nói thật cái gì chứ? Chồng cô ưu tú thế nào chẳng liên quan gì đến tôi. Nhưng cô dựa vào đâu mà bảo chồng tôi không bằng chồng cô? Trong lòng tôi, chồng tôi giỏi hơn bất cứ ai gấp vạn lần. Trên thế giới này ai cũng đều đáng quý cả. Giữa người với người vốn không cần phải so bì. Nếu cô cứ nhất quyết muốn so sánh, vậy thì chú Hàn và dì Tào, tại sao lại không thể lấy cô ra so với tôi? Cô xinh đẹp không bằng tôi, năng lực không bằng tôi, cả vào nhà cũng không tốt bằng tôi. Đến cả thái độ của nhà chồng với con dâu, cô cũng thua tôi rồi. Họ không thích cô thì có gì sai sao? Từ đồng chí, cô nói chuyện nghe khó lọt tai quá. Tôi chỉ muốn đến cầu xin cô tha cho tôi thôi mà.
Trước khi chê người khác nói lời khó nghe, thì hãy tự nhìn lại xem mình đã nói những gì. Còn nữa, thái độ hiện tại của cô tuyệt đối không phải là thái độ đi cầu xin người khác. Mẹ cô bị bắt vào trong là vì bà ta đã phạm pháp. Đó là cái giá bà ta phải trả. Cô tìm tôi gây chuyện cái nỗi gì? Hàn Thư Mặc, ông nội tôi từng cứu mạng anh. Tôi chưa từng mưu cầu gì ở anh cả. Bây giờ làm ơn quản tốt người phụ nữ của anh đi. Bớt đến trước mặt tôi là mình làm bậy. Từ Tổ Vũ tôi bình thường dễ nói chuyện, nhưng không có nghĩa là dễ bị bắt nạt. Từ đồng chí, người tìm cô là tôi chứ không phải Thư Mặc. Cô dựa vào cái gì mà lấy ơn báo oán, hống hách với anh ấy như vậy? Hàn Thư Mặc, tôi lấy ơn báo oán với anh sao? Xin lỗi, là cô ấy hiểu lầm, chúng tôi đi ngay đây. Hàn Thư Mặc nói xong, liền túm lấy cổ tay Tần Vãn Thu cưỡng ép lôi đi. Nhưng đến chiều tối khi Từ Tố Vũ tan làm, lại bị anh ta chặn đường. Từ đồng chí, chúng ta nói chuyện một chút được không? Tôi không thấy giữa tôi và anh có gì để nói cả. Chuyện trưa ngày hôm nay, tôi thấy cần phải xin lỗi cô. Người cần xin lỗi thì không đến. Anh lại ra đây giả vờ giả vịt làm mấy cái trò hình thức. Có thú vị không? Vãn Thu cô ấy không có ý gì khác, chỉ là quá lo lắng cho mẹ mình thôi. Rồi sao nữa, Hàn đồng chí, mấy lời sáo rỗng này anh nói xong chưa? Cô ở bên cạnh Khương Tốn thực sự hạnh phúc sao? Đương nhiên là hạnh phúc. Tính cách đó của Khương Tốn, ai ở bên cạnh anh ta cũng sẽ bị bắt nạt thôi. Chắc hẳn cô đang hối hận. Chỉ là trước mặt tôi cô không muốn thừa nhận đúng không? Hàn đồng chí, anh đặc biệt chạy đến trước mặt tôi, chỉ để nói xấu anh Tốn nhà tôi sao? Vậy tôi bảo cho anh biết, anh nhầm to rồi. Anh Tốn nhà tôi là người chính trực, lương thiện và thẳng thắn. Anh ấy trẻ hơn anh, nam tính hơn anh, hiểu chuyện hơn anh, hiếu thảo hơn anh. Cả cho anh ấy, tôi chưa từng mà còn vô cùng may mắn vì người cưới tôi chính là anh ấy. Tôi không tin, ở trước mặt tôi cô không cần phải giả tạo như thế. Hàn Thư Mặc, từng lời tôi nói đều là lời từ tận đáy lòng. Bất kể Khương Tốn trong mắt các người là loại người gì, tôi có đủ sự tự tin đó. Tương lai anh ấy sẽ vì tôi mà trở nên tốt đẹp hơn, sẽ trở thành người đàn ông mạnh mẽ gấp vạn lần anh. Bởi vì tôi, Từ Tố Vũ, xứng đáng cùng người tốt nhất thế gian này chung sống trọn đời. Hắn ta không thể nào hơn tôi được, bởi vì cô căn bản không biết được tương lai tôi sẽ tiến xa đến mức nào đâu. Người không liên quan đến tôi thế nào, tôi không cần biết. Khương Tốn nhất định sẽ làm cô thất vọng thôi. Vì không lâu sau nữa mà thôi, ngày tình ông nội từ từng cứu mạng tôi chỉ nói một câu thôi, Khương Tốn là một kẻ không có tương lai đâu. Để không bị vạ lây, tốt nhất cô nên sớm rời bỏ hắn đi. Tôi hy vọng đây là lần cuối cùng tôi nghe anh nói mấy lời sang bậy này. Nếu không, kẻ không có tương lai chắc chắn sẽ là anh đó. Từ Tố Vũ nói xong liền đi vòng qua Hàn Thư Mặc, dứt khoát rời đi không thèm quay đầu lại. Tố Vũ, những gì anh nói đều là sự thật. Em không thể tin anh một lần sao? Anh sẽ không hại em đâu, cả đời này cũng không. Từ Tố Vũ không thèm để ý đến anh ta nữa, chỉ bước đi nhanh hơn. Anh ta gọi cô ấy là Tố Vũ, anh ta còn nói với cô ấy rằng mình mãi mãi không hại cô ấy. Rõ ràng anh ta nói không hề thích Từ Tố Vũ mà. Người không thích sao có thể bận tâm đến thế chứ? Đàn ông của cô ăn vụng rồi kìa, trong lòng cô chắc hẳn khó chịu lắm nhỉ. Anh là ai? Ai cho phép anh ăn nói bậy bạ hả? Chồng tôi không có tòm tem bên ngoài. Cô đừng có cứng miệng nữa. Tôi đứng từ xa đã nhìn thấy hết rồi. Người đàn ông đó là chồng cô phải không? Ánh mắt hắn nhìn Từ Tố Vũ không hề trong sáng chút nào. Anh cũng biết Từ Tố Vũ sao? Tôi không chỉ biết, mà còn nhắm trúng cô ta rồi. Cái gương mặt hồ ly tinh đó, đàn ông nào nhìn mà không mê muội cho được. Đừng nói là chồng cô nhìn trúng cô ta, đến tôi cũng muốn chén cô ta nữa là. Anh có biết bối cảnh gia đình cô ấy thế nào không? Mà dám ăn nói như vậy? Tôi điều tra kỹ rồi, nhà chồng cô ta không phải sống cùng khu đại viện với nhà các người sao? Chồng cô ta đi lính rồi, dạo này thường xuyên vắng nhà, chắc chắn là đang rất cô đơn. Cô có muốn hợp tác với tôi không? Đúng thế, tôi đang có hàng trong tay, chỉ cần cho Từ Tố Vũ dùng là cô ta sẽ chủ động phục vụ tôi ngay. Cô giúp tôi hạ thuốc cô ta, tôi sẽ xử lý cô ta. Đợi khi tôi xong việc, cô hãy dẫn chồng cô đến chỗ chúng tôi đang vui vẻ, để anh ta thấy rõ Từ Tố Vũ dơ bẩn thế nào. Lúc đó tự nhiên anh ta sẽ không còn tơ tưởng đến cô ta nữa. Anh điên rồi sao? Anh có biết ra thế nhà chồng cô ta thế nào không? Ông nội chồng cô ta là một cựu quân trưởng đấy. Thì đã sao chứ? Lúc bị bắt của tang trên giường, đâu phải chỉ có mình tôi ở đó. Tôi cứ bảo là Từ Tố Vũ quyến rũ tôi, rồi hạ thuốc tôi. Cô ta lấy được bằng chứng gì để chối đây? Tại sao tôi phải tin anh? Tôi còn chẳng quen biết anh. Đã muốn hợp tác thì tôi đương nhiên là có thành ý rồi. Để tôi tự giới thiệu chút. Tôi là Tống Kiến Tường, là em trai của bác sĩ Tống Diêm Lâm bên khoa Đông y. Gần đây tôi đã tìm rất nhiều cơ hội để hạ thuốc Từ Tố Vũ, nhưng người ở khoa Đông y đều đang đề phòng tôi. Tôi không vào được, nên mới phải tìm người hợp tác thôi. Từ Tố Vũ chắc chắn không thích tôi. Tôi cũng không chắc mình có thành công hay không. Nhưng anh có thuốc gì cứ đưa cho tôi, để tôi dùng thử xem sao.